Không biết tiếng Phần, không biết tiếng Anh, chỉ biết tiếng Việt, chúng ta có thể sống và làm việc tại bên Phần Lan được hay không? Thì trong video này mình sẽ chia sẻ cho cả nhà về 4 yếu tố. Đó, đầu tiên đó là cái ngôn ngữ ở bên Phần Lan, thứ hai là cái việc mình đi học, thứ ba đó là cái hội nhập vào trong cuộc sống, thứ tư đó là việc làm nó liên quan đến cái việc ngôn ngữ. See you again. Let's like, subscribe and ring the bell to follow us. Chào cả nhà đã trở lại với kênh Cuộc Sống tại Quốc gia Hạnh Phúc. Video hôm nay mình sẽ chia sẻ với cả nhà về những cái mà gia đình mình đã trải nghiệm thực tế ở trên cái việc mà ngôn ngữ. Thì khi đến Phần Lan này thì trong gia đình mình thì chỉ có vợ mình là có thể nói tiếng Anh tốt thôi, còn lại thì mình thì không biết tiếng Anh và mình chỉ nói tiếng Việt thôi, và ba đứa con mình nó cũng giống như vậy. Và mình sẽ chia sẻ lại cho cả nhà cái quá trình của gia đình mình, cái cách mà sống và hội nhập ở bên đây như thế nào ha. Đầu tiên để nói về ngôn ngữ ở Phần Lan thì ở Phần Lan là có 3 loại ngôn ngữ chính. Đầu tiên đó là tiếng Phần Lan, thứ hai là tiếng Thụy Điển, thứ ba là tiếng Anh. Thì người Phần Lan có thể sẽ nói tốt hai thứ tiếng, đó là tiếng Phần Lan và tiếng Anh. Còn tiếng Thụy Điển thì những thành phố nào mà giáp ranh với Thụy Điển á, nó nằm ở phía Tây á, thì sẽ có sử dụng vào tiếng Thụy Điển. Những thủ tục giấy tờ hành chính hay là những cái biển báo biển hiệu rồi đó thì sẽ để tiếng Phần Lan là chính. Còn ở thành phố nào giáp với Thụy Điển thì sẽ có để kèm thêm tiếng Thụy Điển song ngữ. Những người làm việc ở trong cơ quan hành chính ở tại bên Phần Lan á, thì đều phải biết tiếng Phần, tiếng Thụy Điển và tiếng Anh. Cho nên là các bạn khi mà đi đến đây làm thủ tục giấy tờ á, thì mình có thể nói tiếng Anh được với mọi người, nhưng mà thủ tục phơ mẫu nó sẽ ghi là tiếng Phần. Ở Phần Lan thì sẽ có những người lớn tuổi, người ta sẽ không nói tiếng Anh, và những người nhập cư đến giống như mình đi, ví dụ như mình đến mà mình lớn tuổi mình cũng không biết nói tiếng Anh thì mình chỉ nói tiếng Phần không, thì người ta cũng sẽ không thể giao tiếp được tiếng Anh. Nên là đa phần bắt buộc trong cái cuộc sống ở tại bên Phần Lan này thì mình phải biết nói được tiếng Phần để các bạn hiểu được cái giá trị của tiếng Phần ở tại bên Phần Lan này ha. Rồi tiếp theo thì mình nói về cái việc đi học ở bên Phần Lan này. Thì đi học nó sẽ có là trẻ em đi học và người lớn đi học. Mình đầu tiên thì mình nói về trẻ em trước nha. Ở Phần Lan này á, người ta sẽ có rất là nhiều trẻ em nhập cư đến đây, cho nên là họ sẽ biết cái cách tiếp nhận, giảng dạy và làm cho những đứa bé nhập cư nó thích và nó hiểu được tiếng Phần Lan. Cho nên là các bạn không quá lo lắng về việc đó. Điển hình như con của mình thì một bé là 6 tuổi, còn một bé 7 tuổi. Thì một bé là coi như là trước đây là học preschool, là còn chuẩn bị vào lớp 1. Một bé học lớp 1 thì khi đến trường á thì các bé sẽ không hiểu cái gì cả, không có nghe được cô nói hiểu gì cả, thì cô sẽ sử dụng hình ảnh, còn các bạn làm gì sẽ làm theo. Khi mà về nhà đó thì mình hỏi các bé là con đi học con không hiểu thì con có gặp khó khăn gì không, con có sợ hay không. Nó không. Còn cô nói con không hiểu thì sao, nó không hiểu thì thôi, cô làm gì con làm theo cái đó, rồi các bạn làm gì con làm theo cái đó. Cô cũng có dạy cho một vài chữ, cho nên là có thể nghe được cái chữ đó và biết được cái chữ đó thông qua cái việc mà nhìn hình ảnh và nói. Để như vậy thôi, và bé học hết 1 năm không vấn đề gì cả. Và mình hỏi là con đi học thì con thích đi học hơn hay là con thích ở nhà chơi hơn, thì con mình trả lời là con thích đi học hơn. Cả hai bé đều như vậy luôn. Còn bé học lớp 1 á, thì sẽ được đọc chữ, đi đọc những cái âm thôi, để cho quen với cái mặt chữ thôi, quen với cái âm thôi. Việc học ở đây mình thấy là rất là ít, nó không có nhiều giống như ở bên Việt Nam mình, và nó không phải chạy theo cái thành tích gì hết. Những bé nào mà mới đến đây á, năm đầu tiên sẽ được học cái chương trình hội nhập riêng, không phải học quá nhiều thứ như những bé mà học chính thức ở tại bên Phần Lan này. Cho nên là con của mình qua thì mình sẽ cảm thấy là nó không có bị áp lực gì cái việc học nhiều, mà nó được đến đây chơi, nó được hội nhập nhiều hơn. Cái mà hay của người Phần Lan đó là người ta làm cho một đứa bé nó thích đến trường hơn là nó thích ở nhà. Nếu mà con của mình á mà học mà không hiểu á thì sao? Thì nếu học không hiểu thì bạn có thể xin cho con học ở lại thôi. Ở Phần Lan á thì cái việc ở lại nó rất là bình thường, không ai quan tâm hết á. Bạn vô lớp bạn lớn hơn người ta cũng không hỏi bạn. Rồi tại vì bên đây nhập cư vào nhiều thì có nhiều bạn lớn tuổi hay những bạn bình thường, thì người ta học vẫn chơi, vẫn vui vẻ với nhau thôi. Con mình nó học preschool, nó vẫn chơi với những cái bạn học lớp 1 với chị của nó cũng được bình thường hết, không sao cả. Và bên đây người ta không có áp lực về việc đó, và mình đi học mình cũng không tốn tiền, cho nên là mình học tốt thì tốt cho mình thôi, sau này mình có thể tiếp thu được nhiều hơn. Còn mà mình học nhanh quá, mình đi theo cho kịp lớp với các bạn mà mình lại không hiểu gì hết á, thì nó lại khó cho mình. Nên là mình chậm mà chắc.
Còn tại vì ở bên Việt Nam mình á, mình có một cái áp lực đó là bị ở lại lớp. Ví dụ như 7 tuổi rồi hỏi con học lớp mấy, dạ con mới học lớp 1 đó. Ủa con bị ở lại lớp hả? Là nghe là mình cảm thấy nó bị buồn rồi, nó nhiều vấn đề lắm. Cho nên là nó bị áp lực. Rồi bên Việt Nam mình đó là học hết lớp 1 là phải học bao nhiêu đó chữ, học bao nhiêu thứ, phải thi cho đậu, dẫn đến là con phải bị cuốn theo. Nói về việc mà mình đi học tiếng phần thì như thế nào? Mình vào trường, mình không biết nói tiếng Anh, cũng không biết nói tiếng phần, chỉ biết nói mỗi tiếng Việt, cũng không có bạn học nào nói tiếng Việt với mình luôn. Thì giờ làm sao để mình hội nhập được? Nếu ở góc độ lần đầu tiên cũng sẽ rất là hồi hộp, vào đó không biết sao người ta nói gì, mình đâu hiểu gì đâu, không? Thì mình vẫn có cái cách len lỏi ở trong đó được. Thứ nhất đó là mình có thể mở điện thoại mình lên, mình dùng cái Google dịch bằng cái giọng nói đó để mình nghe được một số cái vấn đề. Đó là những lần đầu tiên mình không hiểu gì cả. Khi mình gặp những người bạn á, thì mình có thể nói bằng cái diễn tả hình thể, hoặc là mình nói một ít tiếng Anh, nói những cái từ khóa thôi, người ta cũng có thể hiểu và người ta không có hỏi quá nhiều với mình. Và những người bạn thì cũng chỉ là giao tiếp với mình bình thường thôi, hỏi thăm vài câu cho vui thôi, cho nên không vấn đề cả. Còn đi học thì đã là cái lớp ngôn ngữ, tất nhiên là cô giáo sẽ biết là học sinh sẽ không biết nói gì, và cô giáo sẽ không nói tiếng Anh ngoài những buổi đầu tiên. 1-2 buổi đầu tiên thì cô giáo có thể nói tiếng Anh, còn lại cô giáo không nói tiếng Anh, để cho mình có thể làm quen với tiếng phần. Đó, cho nên là các bạn không phải lo lắng. Và trong lớp á, như lớp học của mình đi, có tới 14 cái ngôn ngữ, và có những bạn giống như Ả Rập đi, những bạn chỉ nói được tiếng Ả Rập Saudi thôi, không nói được tiếng Anh luôn, không nói được tiếng phần, thì làm sao các bạn có thể hòa nhập được? Thì mình thấy các bạn vẫn học với nhau được. Rồi mình học được từ gì đó, mình dùng những từ đó mình nói với nhau. Rồi kẹt quá, muốn nói nhiều hơn thì mình có thể dùng Google dịch để mình nói chuyện với nhau. Đó, cho nên là mọi người không quá lo lắng về cái việc mà đi học mình không biết cái ngôn ngữ gì hết. Tại vì cái việc mà mình đi học ngôn ngữ có nghĩa là người ta đã biết mình không biết ngôn ngữ. Đó, cho nên là mình cứ đi học thôi, rồi mình sẽ có cái cách để mình len lỏi hòa nhập, nó không có một cái gì áp lực hay là sợ sệt đó cả. Đó. Còn đối với học đại học á, thì học ngôn ngữ tiếng phần sẽ có một vài buổi để học thôi, học rất là nhanh và học lướt qua nó như một cái môn nhanh thôi, cho nên là các bạn cần phải học thêm nhiều hơn. Có những cái hè cũng có thể đăng ký học một khóa mấy tháng hè đó để học thêm tiếng phần, hoặc là các bạn có thể đăng ký học online tiếng phần. Mình thấy cũng có nhiều bạn Việt Nam cũng có thể dạy tiếng phần online. Các bạn phải gắng thêm thôi, tại vì sau này mình ra mình đi làm đó, mình không có tiếng phần là mình sẽ thua thiệt người ta rất là nhiều. Thì mình sẽ chia sẻ tiếp ở cái phần 4 cho mọi người là về cái việc đi làm mà cái tiếng phần nó quan trọng như thế nào ha. Bây giờ mình sẽ nói tiếp cái phần 3, đó là hội nhập vào cuộc sống. Thì nếu mình không biết tiếng phần thì giờ mình làm sao để mà có thể làm được những thủ tục giấy tờ, làm sao để mà đi ra đường mua đồ này nọ, mình nói chuyện với người ta này nọ đồ đó. Rồi nếu các bạn đến Phần Lan một mình, bắt buộc các bạn phải biết tiếng Anh tối thiểu. Còn nếu mà các bạn đi cả một gia đình thì chỉ cần một người biết nói tiếng Anh ok là được rồi, là có thể thông dịch lại cho những người khác, những người còn lại trong gia đình, hoặc là điền form giúp cho những người trong gia đình. Cho nên là về thủ tục hành chính giấy tờ, hay là làm bài thẻ ngân hàng, hay là những gì đó, thì sẽ có cái người để mà hỗ trợ cho mình. Biết tiếng Anh là được rồi, mình không có phải quá lo lắng về việc đó. Rồi tất nhiên là nó cũng sẽ có một số vấn đề khó khăn nho nhỏ nữa, nhưng mà nó không phải là tổng thể của cái việc lớn, cho nên là các bạn tùy theo mỗi hoàn cảnh sẽ có rất là một vài khó khăn nào đó. Nhưng mà mình không biết tiếng thì như vậy thì cũng là quá tốt rồi. Tiếp theo đó là về đi chợ mua đồ, hay là thuê xe, lái xe. Mình không biết tiếng Anh, mình vẫn làm mọi thứ bình thường. Mọi nơi người ta đi ghi tiếng phần không, mình vẫn làm mọi thứ bình thường. Vì ở đây mọi thứ nó tự động hóa rất là nhiều, mọi thứ nó có quy trình, nó có chữ nghĩa hết rồi, mình có thể dùng điện thoại Google dịch để mình dịch ra, mình hiểu và mình làm theo thôi. Đó, thì như vậy mình len lỏi vào cuộc sống bên đây á, người dân người ta ít, cho nên là mọi thứ nó cũng đến với bạn rất là ít, nó không có dồn dập, nó không đến quá nhiều, dẫn đến là bạn cứ từ từ, cuộc sống bạn nó sẽ nhẹ nhàng, bạn không có phải là bị vội vã hơn đâu. Ví dụ các bạn sống ở Việt Nam thì các bạn sẽ biết rồi, thì khi mà mình có gia đình, mình có con cái đòi hỏi mình phải làm rất là nhiều tiền để mà mình lo cho gia đình con cái, thì cái áp lực nó đến rất là nhiều, mọi thứ rất là nhiều, điện thoại hay gì đó đến rất là nhiều. Cho nên đó là mình bị áp lực về những cái thông tin nó đến với mình. Còn ở bên Phần Lan này mọi thứ nó là nhẹ nhàng lại hết. Tiền bạc nó cũng nhẹ nhàng lại, chứ nó cũng không có nặng nề như ở bên Việt Nam. Chi phí sống ở tại Phần Lan này, nếu bạn sống tiết kiệm, nó cũng xem giống như bạn sống ở tại Sài Gòn hay là Hà Nội thôi. Tổng cái chi phí Sài Gòn, Hà Nội nó sẽ bằng tổng cái chi phí ở tại Phần Lan nếu bạn sống tiết kiệm ở thành phố trung bình nhỏ. Đó.
Còn ở thành phố lớn thì tất nhiên rồi, giống như bạn ở Hồ Chí Minh, Hà Nội mà bạn ở quận trung tâm đi thì cái chi phí nó cũng rất là lớn. Rồi nói về cái vấn đề là công việc ở tại bên Phần Lan, thì ở Phần Lan này á, nếu bạn để đi xin được công việc mà có ký hợp đồng lao động dài hạn nha, công việc về part-time á, thì bạn chỉ cần có tiếng Anh và bạn đến những thành phố nào mà có nhiều nhà hàng và nhiều khách du lịch nói tiếng Anh, những thành phố lớn đó, thì mình có làm một video nào đó rồi, mình có để là dân số ở từng thành phố đó thì những thành phố nào có dân số càng đông, ví dụ trên 100.000 dân á, thì là thành phố đó sẽ là lớn, thì bạn sẽ có cơ hội xin được nhiều việc làm hơn nói bằng tiếng Anh. Nhưng mà thường những việc làm phục vụ phụ bếp hay là làm lau dọn hay là dọn dẹp khách sạn đó, thì những việc đó sẽ không được ký hợp đồng dài hạn, nên là bạn sẽ không thể ở lại Phần Lan được. Bạn phải xin được một công việc nào đó có thể ký được hợp đồng lao động dài hạn. Ví dụ như bạn xin vào cái xưởng làm về một cái đóng gói, hay là làm về một cái sửa chữa, hay làm một cái gì đó, thì bạn mới có cơ hội để ký được hợp đồng lao động dài hạn. Và để xin được vào xưởng đó thì bắt buộc bạn phải có tiếng Phần. Nếu không có tiếng Phần thì bạn phải có người quen. Người quen có thể hiểu được bạn, chỉ được cho bạn. Tại sao? Đầu tiên thì tất cả thủ tục giấy tờ, quy trình, máy móc này nọ đều ghi bằng tiếng Phần. Bắt buộc bạn phải nói chuyện được tiếng Phần thì người chủ người ta mới trao đổi với các bạn. Còn bạn nói tiếng Anh, người chủ có người nói tiếng Anh, có người không muốn nói tiếng Anh, mà người ta cũng không thể nào đi theo bạn để hướng dẫn cho bạn được. Bạn biết là thời gian làm việc bên Phần Lan nó đắt tiền, một giờ á, nó từ 10 đến 20 euro, mà người ta không lẽ bỏ vài giờ ra cứ đi theo bạn để chỉ cho các bạn hoài, mà cũng đâu phải chỉ một lần là xong đâu, và có rất là nhiều việc còn phải chỉ cho các bạn nữa. Cho nên thôi thà người ta tuyển một người nói được tiếng Phần vào thì nó sẽ hay hơn. Và tại vì người ta còn phải ký hợp đồng lao động dài hạn với các bạn nữa, khi đã ký rồi thì rất là khó cho bạn nghỉ đó, dẫn đến là người ta cần phải có biết người có tiếng Phần đó. Thì các bạn đã thấy được cái sự ưu điểm ha. Thì quen dẫn vào thì tại sao? Thì ở đây thì người Phần người ta rất là thiếu người lao động chân tay rất là nhiều, nhưng mà người ta không biết tìm được những người nói tiếng Phần nhiều, cho nên là người ta không tuyển được. Nhưng mà trong cái công ty đó có người nói giao tiếp được với bạn và dẫn bạn vào, và người ta giới thiệu thì có niềm tin, người chủ có niềm tin hơn, và bạn là cái người hướng dẫn, chỉ dẫn cho người kia, thì người chủ sẽ dễ dàng tuyển bạn vào hơn. Giống như là những cái việc mà làm nhà kính ở Phần Lan nè, mà VTV mình có làm một cái không về thời sự đó, video về bản tin đó là một cái người làm ở đó họ có thể kéo hết những người quen ở bên Việt Nam qua, và cái người trưởng cái nhà kính đó đào tạo lại cho những người còn lại, như vậy thôi. Đó là bạn hình dung được một phần. Còn nói về các bạn mà học đại học và học cao học ra đó, để mà xin việc được ở tại Phần Lan này, thì các bạn xin việc mà trái ngành hoặc là xin vào xưởng hay xin những cái việc khác á, thì có thể có nhiều cơ hội hơn cho các bạn. Còn các bạn xin việc mà đúng chuyên ngành á, thì bắt buộc các bạn phải có thêm tiếng Phần thì các bạn mới có sự cạnh tranh. Tại vì cái việc mà các bạn học chuyên môn thì các bạn ra, các bạn đi làm, các bạn sẽ có thu nhập cao hơn người khác. Thì cao hơn thì tất nhiên bạn phải có tiếng Phần. Giống như ở Việt Nam mình, bạn xin vào công ty, bạn làm trưởng phòng hay bạn làm một cái việc gì chuyên gia mà bạn không biết tiếng Anh, mà trong khi công ty đó lại là tiếp xúc với người quốc tế, người quốc nhiều, thì làm sao mà trả lương cho bạn nhiều hơn người kia được, và đâu ưu tiên cho bạn được. Cũng sẽ có những trường hợp đặc biệt, nhưng mà bạn muốn dễ dàng hơn thì bắt buộc là bạn học đại học xong, ngoài tiếng Anh thì bạn phải học thêm tiếng Phần. Không nhất thiết là phải giỏi quá đâu, mà bạn có thể nói giao tiếp được là được rồi. Cho nên là ở quốc gia nào mình cũng phải cố gắng mà thích nghi thôi, nếu mà mình muốn sống ở đây dài lâu và về trong tương lai. Còn nếu mà bạn học xong, bạn làm 2-3 năm rồi bạn đi về nước hoặc là bạn qua nước khác thì bình thường, không sao cả. Còn bạn xác định mà muốn ở lại và con cái bạn ở lại thì bắt buộc mình phải theo tiếng Phần. Đó là các bạn phải xác định được việc đó nha. Và khi đến Phần Lan, chính phủ đã hỗ trợ chúng ta rất là nhiều về cái việc là cho đi học miễn phí và hỗ trợ một khoản chi phí để chúng ta tập trung đi học trong 3 năm đầu tiên. Cho nên là mình cố gắng hội nhập, đi nhiều nước khác. Mình biết bạn bè mình á, mặc dù là có chồng là người nước đó luôn, các nước ở châu Âu, một số nước châu Âu á, là vẫn phải trả 1.000 đô, 1.000 mấy đô để học một cái khóa tiếng có vài tháng thôi, học không xong là phải đóng tiền học tiếp, thì tốn rất là nhiều tiền để mà học ngôn ngữ, để mà hội nhập, chứ không được học miễn phí mà còn được trả tiền đâu. Những cái việc đó là bạn cảm thấy là rất là hạnh phúc và sung sướng ở Phần Lan này rồi. Và con của mình cũng không có mất tiền để đi học,
là rất là sướng rồi. Bạn không phải bị áp lực cái việc mà đi cài để làm ra nhiều tiền, đóng tiền học cho con đó. Thì mục đích mà mình rời khỏi Việt Nam để đến Phần Lan là cũng muốn cho con cái mình nó học tốt, và chính phủ đã hỗ trợ mình hội nhập như vậy là quá là tốt rồi. Còn tất nhiên là nó cũng sẽ có một số việc khó khăn bất cập thì mình cũng phải cố gắng thôi, chứ mình không thể đòi hỏi ở đâu mà hoàn hảo hơn được nữa đâu. Không phải chỗ nào nó cũng đều hoàn toàn là tốt, đều như mình mong muốn cả đó. Còn đến Phần Lan thì mình ưu tiên học tiếng là để giúp cho mình có thể dễ dàng hội nhập hơn, để mình sống mình không có bị lẻ loi này nọ đâu, và mọi thứ nó sẽ giúp cho mình dễ dàng hơn trong cái tương lai, và nếu mà mình có định cư lại tại Phần Lan. Ok cả nhà, cảm ơn cả nhà đã xem video, thì hẹn gặp lại cả nhà ở những cái chương trình Q&A tiếp theo nhé. Welcome to Life in Every Country channel.